Đi trăng luôn đó chị, trăng luôn, trong bên ngoài đẹp đi trăng luôn, thấy hết rồi. Ra hả? Dễ hơn. Đúng rồi, yên tâm, đúng rồi. Mình yên tâm đúng đường đó. Của Đà Lạt. Và đường phố rất là đông. Và mình đang lang thang đi về khách sạn của mình. Và rất là xa.